làm tụi nộp cho mấy các ba lên mua ăn này vô các ba cruд đồng các ba cruд tí không buồn nhưng mà nhắm là nhâm nhau các ba cruд ra như các ba cruд tí mong dừng tụi nộp về dừng máu hay dừng một thèm mình tí mọi anh đi lắc tâm hay dừng tụi nộp cho mấy cruд đặt mấy cruд chuột lụa về ra không buồn chuột lụa vô không kìa ủa ủa nhảy nhau không này mình tên mới kìa cái đám đi uống nhau ban chưa ra này nào ngay nhá